Có một khu chợ độc nhất vô nhị ở miền Trung, chỉ họp chợ từ 3 giờ sáng và tan biến khi mặt trời vừa ló rạng. Bạn có biết khu chợ đó ở đâu không? Khi màn sương sớm còn bản lãng phủ trắng trên mặt nước, khi đất trời xứ Huế vẫn chìm trong giấc ngủ say, cũng là lúc một thế giới rất khác bắt đầu thức giấc trên phá Tam Giang. Tọa lạc tại thôn Ngư Mỹ Thạnh, xã Đan Điền, thành phố Huế, chợ nổi Ngư Mỹ Thạnh đã âm thầm tồn tại suốt hàng trăm năm qua, không tấp nập ngược xuôi như những chợ nổi ở miền Tây. Nơi đây mang một nhịp sống rất riêng của vùng đầm phá nước lợ lớn nhất Đông Nam Á. Từ 3 giờ sáng, khi những ngọn đèn pin còn le lói trong màn đêm tĩnh mịch, bà con ngư dân đã dông thuyền ra giữa đầm, để rồi từ tứ hướng hàng chục chiếc thuyền nhỏ tụ lại, dậm đầu vào nhau, tạo nên một vùng sáng rực rỡ, náo nhiệt cả một góc sông nước yên bình. Một nét văn hóa độc đáo chỉ có tại Ngư Mỹ Thạnh chính là chợ đuổi. Ở đây, tiểu thương không ngồi một chỗ chờ khách, mà họ chèo xuồng đuổi theo nhau giữa lòng đầm phá. Khi mạn thuyền vừa chạm, người mua sẽ cúi xuống ngắm nghía những mẻ cá tôm vừa vớt lên từ lòng nước. Lời qua tiếng lại, sự giao thương giữa kẻ bán, người mua diễn ra thật khẽ khàng, chỉ vừa đủ để đối phương nghe thấy. Dưới vành nón lá, trên chiếc khăn quàng quen thuộc của các o, các mẹ xứ Huế, mọi thứ diễn ra chậm rãi, dung dị và đậm tình người làng chài. Và thành quả sau một đêm dài đánh bắt chính là vô số sản vật trù phú, nào là tôm rành, tôm gân, cua, ghẹ tươi rói, và đặc biệt không thể thiếu cá dìa, cá kình, loài cá đặc sản trứ danh mang vị ngọt béo bùi, làm nên thương hiệu ẩm thực của phá Tam Giang. Khi những chiếc xuồng đã vơi hàng, cũng là lúc vầng thái dương từ từ nhô lên khỏi mặt nước. Chợ tan rất vội, hệt như lúc bắt đầu. Khoảnh khắc ấy, cả phá Tam Giang bỗng bừng sáng trong một khoảng trời đỏ rực, đẹp đến nao lòng. Mặt nước phẳng lặng như gương phản chiếu ánh bình minh. Xa xa, bóng ngư dân đang thong thả quăng lưới, tạo nên một bức tranh thủy mặc vô cùng sống động. Đến với Ngư Mỹ Thạnh lúc tờ mờ sáng, thuê một chiếc xuồng nhỏ để dạo quanh đầm, hít hà bầu không khí trong lành và lắng nghe nhịp sống bình dị nơi đây sẽ là một trải nghiệm khó quên cho bất kỳ ai đặt chân đến xứ Huế. Giữa nhịp sống hiện đại hối hả, chợ nổi Ngư Mỹ Thạnh như một nốt trầm lưu giữ những giá trị chân tình, mộc mạc của miền sông nước. Thức giấc sớm hơn một chút, rời xa thành phố một khoảng không gian, để thấy Huế không chỉ có lăng tẩm đền đài, mà còn có một phá Tam Giang đầm thắm, nghĩa tình và đông đầy thương nhớ. Chợ nổi Ngư Mỹ Thạnh hẹn gặp lại bạn trong một sớm bình yên. Mến chào quý vị khán giả yêu thương của kênh Hơi Thở Việt Nam, và đặc biệt xin gửi lời chào đến những vị khách lần đầu tiên ghé thăm kênh. Cảm ơn quý vị thật nhiều vì đã dành thời gian quý giá để lựa chọn video của chúng tôi giữa muôn vàn lựa chọn ngoài kia. Đội ngũ Hơi Thở Việt Nam hy vọng rằng những thước phim và câu chuyện dung dị sắp tới sẽ không làm quý vị thất vọng, mà sẽ mang lại
những trải nghiệm thật trọn vẹn và nhiều cảm xúc. Mời quý vị cùng theo dõi. 3:30 sáng cuối tháng 7, khi trung tâm Huế vẫn chìm trong giấc ngủ mờ sương, chúng tôi khởi hành về hướng phá Tam Giang. Không khí đầu ngày dịu mát, xua đi cái oi ả của ban ngày. Trước mặt chúng tôi là khung cảnh kỳ ảo, mặt nước tĩnh mịch, bừng sáng bởi hàng chục cái đốm đèn pin le lói từ ghe thuyền của ngư dân tụ hội. Phiên chợ đuổi vội họp lúc nửa đêm bắt đầu diễn ra thật khẽ khàng, đưa chúng tôi hòa vào nhịp sống mộc mạc, đậm chất Huế, ngay trước thềm bình minh. 4 giờ sáng, đặt chân đến bến ngư Mỹ Thạnh trên phá Tam Giang. Một khung cảnh kỳ ảo mở ra trước mắt. Từ trên bờ nhìn xuống, mặt nước đầm phá phẳng lặng, bao phủ bởi màn đêm tĩnh mịch, bỗng bừng sáng bởi hàng chục cái đốm đèn pin le lói soi rọi khắp mặt nước. Hơi sương lạnh cùng mùi nước lợ mộc mạc đánh thức mọi giác quan. Dọc theo bờ, không khí nhộn nhịp dần hiện hữu khi người dân đầm phá bắt đầu một ngày mới từ rất sớm. Có người tất bật chuyển những thùng cá, tôm tươi rói mua từ chợ nổi, hoặc sau một đêm dài đánh bắt đưa lên bờ để kịp đi các chợ. Bến đò du lịch phá Tam Giang nằm ngay bên chợ nổi ngư Mỹ Thạnh. Nơi đây lúc nào cũng nhộn nhịp với những chuyến thuyền máy được trang bị đầy đủ áo phao và động cơ hiện đại, sẵn sàng chở các đoàn khách đông người lên đến 20-30 người ra vùng đầm phá. Thế nhưng, chúng tôi lại chọn một lối đi riêng, rất đổi tình cờ và mộc mạc. Khi thấy một ngôi nhà ven đầm của người dân địa phương đã bật đèn sáng từ rất sớm, chúng tôi liền ghé vào và ngỏ lời hỏi thuê. Đó chỉ là một cái chiếc thuyền nhỏ đơn sơ của bà con chài lưới. Người chèo cũng chẳng phải tay lái du lịch chuyên nghiệp. Chính cái sự ngẫu nhiên và chân chất ấy lại mang đến một cái cảm giác khám phá vô cùng đặc biệt. Chiếc đò từ từ rời bến, rẽ sóng nước phẳng lặng tiến ra giữa lòng phá Tam Giang mênh mông. Càng ra xa, không gian tĩnh mịch, chỉ còn nghe tiếng mái chèo khua nhẹ cùng gió đêm thổi xe trên mặt nước. Phía trước, một vùng sáng rực rỡ hiện lên giữa màn đêm nhờ những chùm đèn pin từ thuyền ghe rọi chiếu khắp mặt nước. Tiến lại gần hơn, hình ảnh đầu tiên của chợ nổi ngư Mỹ Thạnh dần mở ra rõ nét. Nơi đây không có hàng trăm chiếc thuyền tấp nập, mà chỉ có khoảng 2 đến 3 chiếc ghe, xuồng nhỏ lặng lẽ chạm đầu vào nhau. Dưới ánh đèn pin vàng vọt, bà con tiểu thương và ngư dân đang khẽ khàng trao đổi tôm cá và hàng hóa. Khung cảnh chợ mộc mạc, bình dị và cô động giữa mênh mông sóng nước Tam Giang mang đến một cái cảm giác vừa kỳ ảo, vừa vô cùng thân thương, đánh thức trọn vẹn một buổi sáng mai xứ Huế. Lại gần hơn nữa, chúng tôi mới ngỡ ngàng nhận ra vì sao người ta gọi đây là phiên chợ đuổi kỳ lạ nhất xứ Huế. Khác với tưởng tượng về những khu chợ nổi tập trung đông đúc, chợ nổi ngư Mỹ Thạnh là một cái bức tranh được tạo nên từ nhiều nhóm nhỏ tản mát trên đầm phá. Khi những chiếc ghe của bà con ngư dân vừa đánh bắt trở về và dừng lại giữa lòng đầm, các tiểu thương thì liền nhanh chóng chèo xuồng để tiếp cận để mua lại những sản vật. Mỗi chiếc thuyền đánh bắt khi ấy bỗng trở thành một cái tâm điểm, thu hút đông đảo tiểu thương quay quần.
Điểm thú vị và cũng là cái tên gọi độc đáo của phiên chợ này chính là chợ đuổi. Các chị, các o, các mẹ xứ Huế không ngồi yên một chỗ để chờ đợi, mà họ điều khiển những chiếc xuồng nhỏ, linh hoạt, đuổi theo sát mạn thuyền của ngư dân. Giữa màn đêm sương sớm, tiếng trao đổi rộn ràng, nhưng rất đổi khẽ khàng, thân thương, tạo nên nét văn hóa giao thương mộc mạc, đậm chất tình người trên sóng nước Tam Giang. Nghề đuổi tại chợ nổi Ngư Mỹ Thạnh mang lại một nét văn hóa buôn bán vô cùng độc đáo trên vùng đầm phá. Đó là hai làng. 3 làng thôi chứ chỉ được 2 làng. 3 làng chỉ. 3 làng chủ lượng 5 hoa nữa đấy. 5 là 65. 3 làng 6. 40. Rồi tôi cho tỉnh đi 40 đi, 40 vậy thế. Con lại mấy 35 à? Về cơ bản, trang bị đồ nghề mua hải sản của các chị, các o chẳng có gì khác so với những tiểu thương buôn bán trên bờ. Chỉ có một cái điểm duy nhất là họ thêm một chiếc xuồng nhỏ để chèo linh hoạt trên mặt đập. Nhờ chiếc xuồng này, họ có thể chủ động tiếp cận từng chiếc ghe của ngư dân khi vừa đánh bắt trở về. Giữa màn sương sớm và không gian mênh mông sóng nước, hình ảnh của các chị, các o khéo léo chèo xuồng, tay cầm giỏ rổ, nhanh nhẹn ngã giá và chuyển đổi hàng hóa, tạo nên một cái nhịp sống thương hồ vô cùng sống động, mộc mạc và đậm chất tình người xứ Huế. Một nét thú vị khác tại chợ nổi Ngư Mỹ Thạnh chính là dụng cụ đông hải sản của các tiểu thương. Do đặc thù vùng nước lợ của phá Tam Giang rất dễ làm cho kim loại hoen rỉ, họ không sử dụng các loại cân thông thường trên bờ mà tiên dùng bộ cân đòn truyền thống. Loại công cụ này còn có tên khác theo cấu tạo và cách sử dụng như cân treo, cân móc hay cân cầm tay. Ưu điểm lớn nhất của cái loại cân này là khả năng chống chịu nước mặn tuyệt vời, hoàn toàn không cần mặt phẳng để hoạt động. Giữa mênh mông sóng nước, khi những chiếc xuồng chồng chành không có chỗ để đặt, chỉ cần một thao tác nhấc bổng chiếc cân lên tay, lên không trung, các o, các mẹ đã có thể nhanh chóng cân đo chính xác từng mẻ tôm, cua, cá vừa được mua từ ghe của ngư dân. Cân thiếu một chút, lệch một lai, nhưng điều động lại ở đây chưa bao giờ là sự hơn thua. Hai vợ chồng là đi từ 2 giờ tới giờ. Dọc theo đầm phá Tam Giang, tình người tại chợ nổi Ngư Mỹ Thạnh luôn đông đầy và sâu nặng. Những người phụ nữ làm nghề đuổi ở đây phần lớn đều quen biết và thân tình với ngư dân. Có người sinh ra ngay tại thôn Ngư Mỹ Thạnh, cũng có người từ nơi khác đến sinh sống. Lâu dần thành âm vang quen thuộc của một đại gia đình trên sóng nước. Trong không gian buôn bán mộc mạc ấy, sự gắn kết tình cảm vượt lên trên những con số khô khan. Đôi khi do cái đặc thù chập chành giữa sóng nước và dùng cân đòn thủ công, những chiếc cân có thể không chính xác tuyệt đối. Thế nhưng điều đó chưa bao giờ là vấn đề căng thẳng. Cả người bán lẫn người mua đều nhìn nhau cười xòa, nhẹ nhàng, mua bán trong sự thấu hiểu. Tuyệt đối thì không có cảnh ồn ào hay cãi vã. Sức hút của phiên chợ độc đáo này không chỉ nằm ở sản vật tươi ngon của thiên nhiên, mà còn bởi nét đẹp dung dị, nghĩa tình và chan hòa của con người gắn liền với đời sống trên phá Tam Giang mênh mông.
bị dính cây hay sao mà bị rách lưới vậy anh? Và cua cắn. Cua cắn. Đầm của mình thì cua nhiều không anh? Nhiều, có bữa nhiều bữa ít nữa. Cua rạm ha. Tôm đa số là tôm. Hôm nay là anh đi từ lúc mấy giờ? Năm 3 giờ chiều, 2 giờ sáng đi phăng lại. Dạ. Thả là 3 giờ chiều, 3 giờ hoặc 4 giờ. Phăng là 2 giờ đêm. Hai vợ chồng đi thôi. Hai vợ chồng ra thả rồi vô nhà ngủ. Đêm anh làm nghề này rồi ban ngày anh có làm nghề gì khác không anh? Không làm nghề gì, làm nghề đi ngày sửa rồi nghề đi lại. Dạ. Hư cả một hư làm sửa. Hàng ngày thì mình gần như mình đánh bắt xong rồi lên trên này là mình bán luôn ở đây hay chị có đi chợ nữa không anh? Bằng cái đó họ buông vào đó. Dạ. Đi buông lại rồi đúng. Mùa này thì anh đánh bắt là con gì nhiều nhất? Hả? Mùa này thì mà giống như mình đi đặt thì con gì nó dính lưới nhiều nhất? Tôm nhiều nhất. Tôm, đang tôm đất hơn. Tôm to thì tiền to, giá cao. Tôm nhỏ thì tiền giá thấp xuống. Vào mỗi sớm mai, chợ nổi Ngư Mỹ Thạnh không chỉ tấp nập bởi tiểu thương mà còn nhộn nhịp bởi các đoàn khách khám phá. Rất nhiều nhiếp ảnh gia thuê đò nhỏ chở đi xem những khung hình nghệ thuật đắt giá, trong khi những nhóm du khách lớn thì chọn xuồng máy rộng rãi để có những trải nghiệm sông nước. Điều thú vị là khi bắt gặp thuyền du lịch, những chị em làm nghề đuổi sẵn sàng chèo xuồng áp sát để chào hàng nếu có những sản vật ngon lạ hoặc được khách gọi mua. Tuy nhiên, cách họ chào hàng cũng vô cùng văn minh và nhã nhặn, hoàn toàn không có cảnh chèo kéo, nài nỉ hay ồn ào. Bởi lẽ, nguồn hải sản đánh bắt được, họ đã có mối lái quen thuộc thu mua từ trước, hay mang thẳng lên bờ, tỏa đi các chợ. Việc mua bán cho khách du lịch chỉ là một cái sự chia sẻ niềm vui, một cái nét hiếu khách mộc mạc đặc trưng của người dân xứ Huế. Thì đi mua cá, mua tôm, đây là mua bạc cua đồ đó, cá heo, cá đồ. Dì làm nghề rủi này lâu chứ gì? Cả khoảng 10 năm. 10 năm. Xong dì đi thu mua trên đầm xong rồi Xong rồi đi lên trên chợ, lên bãi, rồi đi biển đò bán xong rồi đi chợ. dạ. Bán một lần cho thương lái một lần rồi mình đi chợ trực tiếp nữa. Bán xong rồi họ tới mỗi họ tới lấy tôm cá chứ con bên mình đi chợ, trở lại bên mình đi chợ. Phá Tam Giang trù phú ban tặng những sản vật nước lợ vô giá. Vùng đầm phá lớn nhất Đông Nam Á này nổi bật với loài tôm rành, tôm đất, thịt chắc ngọt đậm đà, cùng với các loại cá đặc sản như cá dìa thơm béo. Thế nhưng, biểu tượng ẩm thực vang danh nhất của xứ Huế nơi đây chính là loài cá kình. Loài cá này nổi tiếng, thơm ngon, đặc biệt. Thịt cá béo ngậy mà không ngấy.
hoàn toàn khác biệt so với loại cá nuôi ở vùng khác. Bí mật tạo nên hương vị trứ danh ấy đến từ hệ sinh thái độc đáo của Phá Tam Giang, nơi dòng nước ngọt từ các con sông xứ Huế hòa quyện cùng dòng nước mặn của Biển Đông, nuôi dưỡng nên những loại tảo đặc trưng, làm thức ăn tuyệt vời cho loài cá này. Từ miếng bánh xèo cá kình độc đáo ở chợ Làng Chuồng xứ Huế, hay tô bánh canh cá kình nấu thơm, đến nồi cá kình kho, thực khách sẽ cảm nhận trọn vẹn vị ngọt thanh khiết, đậm đà hơi thở mặn mòi của cả một vùng sông nước. Sáng sớm trên Phá Tam Giang không chỉ nhộn nhịp bởi phiên chợ nổi Ngư Mỹ Thạnh, mà còn mở ra bức tranh lao động đượm chất mộc mạc của vùng sông nước. Khi ánh bình minh dần ló dạng, trên mặt đầm mênh mông, những chiếc tàu của ngư dân sau khi hoàn thành việc bán cá đầu ngày bắt đầu rảnh tay cho một công việc quen thuộc. Có người ngồi ngay mạn thuyền tỉ mỉ chặt lưới, gỡ từng cọng rêu, hay kiên nhẫn đan lại những đường chỉ rách sau một đêm bủa vây sóng nước. Nhịp sống của những hộ dân chuyên nghề nuôi trồng thủy hải sản cũng tất bật không kém. Họ cặm cụi, dùng kéo, cắt nhỏ từng con cá vụn làm thức ăn cho lồng bè trên đầm. Tiếng kéo vang lên giữa không gian tĩnh lặng, hòa cùng tiếng vỗ uy oặt vào mạn thuyền. Tất cả tạo nên một cảnh lao động bình dị, chân thật và tràn đầy sức sống của những con người gắn liền với dòng nước lợ đầm Phá. Mình nuôi cá ăn đấy. Chị làm cho cá, nuôi cho cá ăn. Dạ. Cá trên đầm luôn hả chị? Dạ, đây là họ cho ăn thịt cá chứ họ không cho ăn thịt ăn. Dạ. Chị mua hay là nhà chị đánh bắt? Mua có vì làm thêm. Mình làm đủ cá ăn là mình mua thêm cho ăn. Dạ, nuôi rò ngoài đó. Những tia nắng đầu tiên của ngày mới bắt đầu rải vàng rực rỡ lên trên mặt Phá Tam Giang. Phiên chợ nổi Ngư Mỹ Thạnh cũng dần thưa nhịp và chìm vào sự bình yên vốn có. Khung cảnh bình minh kỳ ảo ôm trọn lấy những chiếc xuồng nhỏ, những con người đầm Phá hiền hòa để lại trong lòng chúng tôi những cảm xúc khó quên. Chuyến hành trình khám phá nét độc đáo của chợ nổi xứ Huế xin khép lại tại đây. Đội ngũ Hơi Thở Việt Nam xin chân thành cảm ơn quý vị khán giả đã đồng hành từ những giây phút 3 giờ sáng mờ sương cho đến khoảnh khắc rạng rỡ này. Nếu yêu những thước phim dung dị của chúng tôi, quý vị đừng quên nhấn like, đăng ký và khám phá thêm nhiều video thú vị khác của kênh nhé. Thân ái, chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những hành trình trải nghiệm tiếp theo.